các bạn thực sự là đi cái chuyến đi đó và mang lên thức ăn đó. Xin lỗi nếu mà sẽ làm các bạn cảm thấy là bị động chạm, là các bạn mang lên là vì các bạn hay là vì các em đó. Nhưng mà để làm gì ạ? Và để cho lương tâm của chúng ta không áy náy, mình được ăn ngon, mình ngủ ngon ấy, thì liệu mình có đang làm cái gì đó không có lợi, thậm chí là có khi còn gây hại cho người được nhận những món quà của mình không? Hồi năm 2016 thì khi mà VTV phát sóng chương trình này thì mình mới học lớp 11. Lúc đấy thì suy nghĩ của mình cũng sẽ khá giống với nhiều người là bất bình với câu hỏi này. Bởi vì rõ ràng từ thiện là một hành động rất là nhân văn, đáng được trân trọng mà. Tại sao lại lên án những người như vậy? Cho đến bây giờ thì mình mới biết được là bên cạnh những chuyên cơ riêng, biệt thự, hòn đảo cá nhân, đi xuống đáy đại dương hay thậm chí là bay vào không gian, thì một việc mà những vị tỷ phú trên thế giới yêu thích hơn cả, đó chính là từ thiện. Và đến giờ, câu hỏi mà trước đây mình không đồng tình lại phù hợp hơn bao giờ hết. Vậy thì từ thiện để làm gì? Đây là sự thật về tỷ phú từ thiện. Trước khi bắt đầu video thì mình muốn disclaim đôi điều. Đầu tiên là quan điểm của mình khi làm nội dung là mình không có ý công kích bất cứ một ai, kể cả những người được nhắc tên trong nội dung của video. Mọi quan điểm và dẫn chứng mình đưa ra đều được chứng minh bởi những thông tin xác thực và mình cung cấp những điều này chỉ để cung cấp một góc nhìn khác cho các bạn. Mọi thành tựu, nỗ lực và cố gắng của những người được nhắc đến trong video này mình không hề phủ nhận mà chỉ muốn nói đến một vấn đề cụ thể thôi. Thứ hai là nội dung này thì mình sẽ lấy những ví dụ về những người giàu nhất thế giới thì họ sẽ ở những cái nước mà không phải là Việt Nam. Vậy nên mình sẽ giải thích nó dựa trên nền tảng nó phù hợp với luật pháp và kinh tế của nước sở tại mà họ đang sinh sống. Và bởi vì mình đang nói về các vấn đề gây tranh cãi của các nhân vật nổi tiếng trên thế giới, vậy nên những comment như kiểu ông này chả nói gì về Việt Nam hay là ông này toàn nói những cái điều chả có ích gì cả, nó sẽ không phù hợp cho lắm. Bởi vì rõ ràng mình có nói về Việt Nam đâu. Vậy nên hãy như cô hoa hậu nào đấy đã nói rằng là You can make love. Và cuối cùng thì đây là một nội dung có góc nhìn quan điểm của cá nhân mình nên có thể sẽ phù hợp với người này và không phù hợp với người kia. Vậy nên nếu như bạn không đồng tình với video này thì hãy comment ở bên dưới để chúng mình có thể được biết. Còn nếu như bạn cảm thấy video này có ích cho bạn thì hãy ủng hộ chúng mình một like, follow và ấn nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những nội dung trong tương lai nha. Còn bây giờ thì chúng ta bắt đầu thôi. Bạn đã từng quyên góp tiền cho một tổ chức từ thiện hoặc mang quần áo của mình đến những tủ quyên góp chưa? Bạn cảm thấy như thế nào? Tuyệt vời phải không? Hầu hết chúng ta vào một thời điểm nào đó trong cuộc đời đều đã quyên góp hoặc sẽ quyên góp tiền, quần áo, thực phẩm, nơi ở và thời gian của mình cho người khác. Khi học tiểu học, chúng ta vẫn quyên góp sách vở cũ, quần áo cũ và đóng một khoản nho nhỏ để quyên góp cho những nơi có hoàn cảnh khó khăn. Và chúng ta làm những điều này không phải vì có một phần thưởng nào cả. Theo định nghĩa, từ thiện là sự mong muốn thúc đẩy phúc lợi của người khác một cách tự nguyện, đặc biệt là thông qua việc quyên góp hào phóng cho một mục tiêu tốt. Đôi khi những người cho đi cũng có thể là những người còn khó khăn hơn người được nhận, bởi vì đơn giản nó xuất phát từ lòng nhân ái, yêu thương con người và sự đồng cảm. Xét về mặt lịch sử, khái niệm này được mô tả bởi người Hy Lạp cổ đại là philanthropia, tình yêu dành cho nhân loại. Khoảng 2.500 năm trước, thuật ngữ này lần đầu tiên được sử dụng trong truyền thuyết về Prometheus. Trong câu chuyện, Prometheus đã ăn cắp lửa và cứu lấy loài người khỏi sự phá hủy của Zeus. Về mặt tín ngưỡng, tại nhiều nền văn minh cổ đại như là Ai Cập, Lưỡng Hà, Tiểu lục địa Ấn Độ, Trung Hoa, vân vân, nhiều tín ngưỡng tin rằng việc đi vào kiếp sau thành công phụ thuộc vào hồ sơ suốt đời được ghi chép bởi thần linh về các hành động nhân ái đối với muôn loài. Nếu như bạn là người tốt khi sống, bạn sẽ được một kiếp sống tốt đẹp hơn về sau, hoặc cao hơn là thoát khỏi kiếp luân hồi. Còn nếu không, nơi chờ đợi bạn sẽ là địa ngục. Mặc dù nhiều người trong chúng ta không còn tin vào những lời dạy cổ xưa hay là tin vào kiếp sau nữa, nhưng mà lời dạy của họ, thông điệp của họ đã đi cùng với chúng ta qua hàng ngàn năm. Vì vậy, khi chủ nghĩa tư bản và sự tích lũy giàu có bắt đầu tăng lên ở phương Tây vào thế kỷ thứ 18, thì không có gì là lạ khi mà những nhà từ thiện giàu có bắt đầu xuất hiện với cuộc sống mà đặc trưng bởi hành động tự nguyện cho đi một số lượng lớn tài sản để phục vụ cho một mục đích chung. Điều này lần đầu tiên được phổ biến bởi George Peabody, người được coi là cha đẻ của từ thiện hiện đại. George Peabody là một thương gia người Mỹ có xuất phát điểm nghèo khó. Sau khi tích lũy được gia tài vào đầu thế kỷ thứ 19, ông ấy đã không bao giờ quên nguồn gốc xuất thân khiêm tốn của mình và dành những năm cuối đời cho công việc từ thiện. Người ta tin rằng ông ấy đã tặng khoảng 8 triệu đô la trong số 16 triệu đô la của mình cho các tổ chức từ thiện. Lòng nhân ái đáng kinh ngạc ấy đã mở cửa cho các thế hệ sau của những nhà từ thiện giàu có. Thế nhưng đáng buồn thay,
những gì chúng ta đang có ngày nay không phải là những gì mà Peabody đã tưởng tượng khi ông cho đi một nửa gia tài của mình. Tất cả những thứ xuất phát từ tâm niệm muốn giúp đỡ người khác nay đã không còn là trọng tâm của việc từ thiện, mà thay vào đó nó đã trở thành tiền đề để tạo ra một vết nứt ngày càng rộng lớn giữa các tầng lớp. Nhưng từ thiện là tốt mà, nó giúp những người khó khăn có cơ hội để biến cuộc sống trở nên tốt đẹp hơn, và những người giàu có trong xã hội cũng nên làm điều đó vì đó là một điều đáng trân trọng. Thế nhưng mà giờ đây, công việc từ thiện, công việc có ý nghĩa như vậy lại trở thành công cụ để phục vụ cho những mục đích riêng của những nhà từ thiện. Đầu tiên là vấn đề về thuế. Để hiểu được điều này thì chúng ta cần quay lại thế kỷ thứ 19. Andrew Carnegie, một công nghiệp gia người Mỹ, là người đã mở đường cho công việc từ thiện được sử dụng như một chiến lược trốn thuế. Carnegie phản đối thuế thu nhập liên bang và cho rằng sẽ tốt hơn nếu phân bổ số tiền này cho các tổ chức từ thiện chứ không phải cho chính phủ. Vào thời điểm đó, khoản từ thiện của người siêu giàu đã tài trợ cho các dịch vụ xã hội mà chính phủ không thể chi trả. Do đó, các thượng nghị sĩ lo ngại rằng việc đánh thuế người giàu với số tiền từ thiện này sẽ giảm bớt sự đóng góp của họ và tăng gánh nặng lên chính phủ. Vậy nên giải pháp của chính phủ cho vấn đề này là miễn thuế thu nhập cho số tiền quyên góp cho từ thiện. Động thái luật pháp này đã sinh ra các chiến lược quản lý tài sản mới, được tiên phong bởi Carnegie, người đã thành lập một quỹ từ thiện tận dụng lợi ích từ việc miễn thuế. Không lâu sau đó, các công nghiệp gia và chủ ngân hàng giàu có bắt đầu theo gót Carnegie, bảo vệ gia tài của họ khỏi các khoản thuế lớn dưới lớp vỏ của các quỹ từ thiện. Năm 2014, Nicholas Woodman, người sáng lập và là CEO của GoPro, đã đưa công ty mình lên sàn và đột nhiên trở thành tỷ phú với khối tài sản 3 tỷ đô la. Để kỷ niệm cho gia tài mới kiếm được của mình, Woodman thông báo rằng anh ấy sẽ tặng một số tiền khổng lồ 500 triệu đô la cổ phiếu GoPro cho một quỹ từ thiện mang tên anh ấy. Nhưng sự thật lại không hào nhoáng như những điều mà Woodman muốn bạn tin. Thực tế, CEO của GoPro đã tận dụng một lỗ hổng cho phép anh ấy quyên góp mà không phải thực sự quyên góp một đồng nào, thông qua cái được gọi là quỹ tư vấn của người quyên góp, hay còn gọi là DAFs. Các quỹ tư vấn của người quyên góp về cơ bản là một tài khoản đầu tư từ thiện mà chủ sở hữu có thể yêu cầu giảm thuế trước mà không cần phải giao bất cứ một tài sản nào cho các bên tổ chức từ thiện ngay lập tức. Miễn là số tiền được chuyển vào tài khoản này dưới danh nghĩa là từ thiện thì chủ sở hữu có thể được miễn giảm thuế mà không cần phải thực sự chi cho bất cứ một tổ chức từ thiện nào cả. Mục đích của những quỹ này ban đầu là khuyến khích nhiều nguồn lực đến các cộng đồng nơi mà chúng được cần nhất. Đáng buồn thay, luật pháp đã được cấu trúc để cho phép giảm thuế mà không cần yêu cầu số tiền đó phải đến được những cộng đồng đã được dự định. Không ngạc nhiên khi từ năm 2007, số lượng DAF tại Mỹ đã tăng lên gấp 7 lần, từ 161.940 tài khoản lên 1.285.801 tài khoản, và giá trị của chúng đã tăng từ 32 tỷ đô la lên 234 tỷ đô la. Trong khi số tiền quyên góp mỗi năm liên tục tăng, số tiền thực sự đến với các cộng đồng hầu như không thay đổi. Như vậy, từ thiện đã trở thành một loại tài khoản ngân hàng mà các tỷ phú gửi tiền vào để được miễn thuế. It's just money. Vấn đề số 2 đó chính là công cụ để đánh bóng tên tuổi. Hãy thử tưởng tượng bạn là Bill Gates. Nếu như ở thời điểm hiện tại thì hình tượng của bạn trong mắt công chúng và xã hội là vô cùng đẹp bởi vì những tác động của bạn tới thế giới. Thế nhưng nếu như là năm 1999 thì mọi chuyện sẽ hoàn toàn khác. Ngày 5 tháng 11 năm 1999, thẩm phán Thomas Penfield Jackson đã tuyên bố rằng Microsoft có những hành vi độc quyền. Nó không chỉ là một loại độc quyền đơn giản mà còn là loại tồi tệ nhất, sử dụng sức mạnh của mình để đè bẹp các đối thủ tiềm năng trước khi họ được bước ra ánh sáng. Vào thời điểm đó, Microsoft đã đóng gói trình duyệt web Internet Explorer cùng với hệ điều hành Windows. Điều này đã mang lại cho Microsoft một lợi thế đáng kinh ngạc so với các đối thủ như là Netscape trong thời đại mà Internet bùng nổ. Điều này có nghĩa là việc tải xuống và cài đặt các trình duyệt web thay thế là một việc không cần thiết và khó khăn. Chính phủ Mỹ đã xem xét công ty của bạn, Microsoft, là độc quyền và có tội vi phạm luật chống độc quyền. Chính nhờ quá trình và kết quả của vụ kiện này đã mở đường cho những công ty như là Apple có cơ hội để vươn lên. Bên cạnh đó, bạn còn nổi tiếng với việc lạm dụng lao động tạm thời, cắt giảm quyền lợi y tế, kiện người nghỉ việc và một loạt các hành vi kinh doanh cạnh tranh không lành mạnh. Công chúng lúc này chia thành hai phe. Một số người tôn kính bạn và nghĩ rằng bạn là một thiên tài. Với phần còn lại, bạn bị coi là một người độc tài và là một hình ảnh xấu trong mắt công chúng. Và giờ thì công chúng đã biết rằng bạn phạm luật. Hình ảnh của bạn giờ đây vô cùng xấu xí. Vậy câu hỏi được đặt ra là bạn cần phải làm gì để cải thiện tình hình này? Bạn đã thực hiện một loạt các hành động để cố gắng chứng minh rằng mình không phải là một nhà độc tài, chẳng hạn như là tài trợ trong Apple trong một nỗ lực để tạo ra một sự cạnh tranh. Tuy nhiên thì cách này nó hơi tốn tiền và có vẻ như không đem lại cho bạn nhiều tín hiệu tích cực cho lắm. May mắn cho bạn là có một cách để có thể cứu vãn được tình hình, đó chính là từ thiện. Vậy thì tên của quỹ này là gì? Kết hợp giữa tên của bạn và tên của vợ bạn? Cũng hay đấy. Vậy là từ đây thì chúng ta đã có quỹ Bill and Melinda Gates.
Mọi người đều yêu thiện nguyện, và nếu như bạn đổ một đống tiền lớn vào đó thì mọi người sẽ yêu thích chứ, truyền thông sẽ chú ý tới bạn chứ. Đương nhiên rồi, và nó hoạt động rất tốt là đằng khác. Nó tốt đến nỗi trong 20 năm tới, bạn sẽ trở nên không thể nhận ra đối với những người đã từng làm việc dưới quyền của bạn trong nhiều thập kỷ. Và trong mắt những công chúng, những người đã từng quay lưng với bạn, thì giờ đây, trong mắt họ, bạn là người đã cứu sống rất nhiều trẻ em. Vấn đề số 3, đó chính là tiền đó đi đâu. Cách đây 50 năm tại Mỹ, không có một quy tắc nào dành cho các tổ chức từ thiện tư nhân. Vậy nên, vào năm 1969, họ đã cố gắng lấp lại lỗ hổng này thông qua đạo luật cải cách thuế. Và năm 1976 thì quy tắc 5% lần đầu tiên được ra đời và áp dụng cho đến ngày nay. Theo nguyên tắc chung, một quỹ tư nhân phải thực hiện một khoản chi trả từ thiện bằng các khoản tài trợ và chi phí hoạt động đủ điều kiện tổng cộng ít nhất 5% tổng tài sản hàng năm để duy trì tuân thủ các mã số thuế. Con số 5% được thống nhất để đảm bảo rằng, về mặt lý thuyết, các quỹ tư nhân có thể tồn tại vĩnh viễn, đồng thời được đảm bảo rằng cộng đồng và xã hội được hưởng lợi. 5% này chỉ là mức tối thiểu, và điều quan trọng cần lưu ý là các tổ chức tư nhân có thể trả nhiều hơn. Điều này được mô tả trong mục 4942 của Luật Thuế Thu nhập Nội địa. Điều này thật tốt phải không nào? Một điều luật được sinh ra để giữ cho các tổ chức từ thiện tồn tại mãi mãi và tạo ra giá trị trong tương lai. Thế nhưng mà nó lại như một lời gợi ý gián tiếp, và các quỹ đã hiểu nó rằng hãy đầu tư không quá 5%. Cách thức hoạt động của một quỹ từ thiện như sau. Các tỷ phú thực hiện các món quà từ thiện lớn cho một quỹ dưới dạng tiền mặt, tài sản hoặc cổ phiếu. Ngược lại, họ nhận được lợi ích thuế ngay lập tức. Tuy nhiên, quỹ chỉ phải chi trả tiền cho các tổ chức từ thiện thực sự, những người thực hiện công việc từ thiện, với tỷ lệ 5% mỗi năm. Điều đó có nghĩa là tiền có thể tích lũy trong quỹ đó, tỷ phú nhận được lợi ích thuế, trong khi các tổ chức từ thiện chỉ nhận được một khoản tiền nhỏ theo thời gian. Một ví dụ tiêu biểu đó chính là quỹ Bill and Melinda Gates Foundation. Với quỹ DAF như mình đã nói ở trên thì lại được thiết kế để bí mật hơn. Đây là các tài khoản tiết kiệm từ thiện, cho phép người hiến tặng giữ danh tính của họ bí mật và được cung cấp lợi ích thuế lớn ngay từ đầu. Quan trọng hơn, chúng không bị bắt buộc phải kê khai các khoản tiền. Vì vậy thật khó để có thể biết được tiền đang được dùng vào mục đích tốt đẹp hay chỉ để giảm thuế. Quỹ DAF đang trở nên phổ biến hơn, có nghĩa là tổng cộng giá trị hàng tỷ đô la chưa được trả cho các tổ chức từ thiện. Bây giờ khi bạn nghĩ về một tổ chức từ thiện thì bạn sẽ nghĩ họ là một tổ chức rất là tốt. Họ sẽ thực hiện những việc như là cứu trợ nạn đói thế giới này, hay là bảo vệ môi trường này. Và đúng là như vậy, quỹ Gates đã đầu tư cho những dự án như thế. Thế nhưng mà họ cũng ít muốn nói về những thứ khác mà họ đã đầu tư hay là từ thiện tiền vào. Quỹ Gates không chỉ tặng tiền cho các tổ chức từ thiện, họ cũng tặng tiền cho các doanh nghiệp có lợi nhuận, và vì là một tổ chức từ thiện công cộng nên họ phải tiết lộ danh mục đầu tư với công chúng. Một quỹ từ thiện có thể sở hữu cổ phiếu hoặc trái phiếu doanh nghiệp, có nghĩa là họ có quyền trực tiếp trong việc các công ty này kiếm được lợi nhuận. Về mặt pháp lý, quỹ từ thiện không được phép kiếm tiền, nhưng họ được phép sở hữu cổ phần trong một công ty được phép kiếm tiền, và quỹ từ thiện được phép tặng tiền cho các doanh nghiệp có lợi nhuận mà các quỹ từ thiện sở hữu cổ phần trong đó. Và khi mà các doanh nghiệp này gia tăng tài sản và giá trị của quỹ từ thiện cũng sẽ tăng lên. Về cơ bản, họ không được phép kiếm tiền, nhưng họ được phép sở hữu các doanh nghiệp kiếm tiền, và các doanh nghiệp này thường là những nơi mà họ thường xuyên tặng tiền. Các quỹ từ thiện, bao gồm quỹ Bill and Melinda Gates, đầu tư vào các công ty có lợi nhuận giống như là mọi quỹ khác. Các công ty khai thác nhiên liệu hóa thạch như là ExxonMobil, Shell và Eni, thức ăn nhanh như là McDonald's và Coca-Cola, các công ty khai thác như là Rio Tinto, công ty nông nghiệp như là Nestle, hay sản xuất vũ khí như là Bay System. Nếu nghe qua những cái tên này và Google một chút thì bạn sẽ biết được rằng những công ty này có vẻ như không cùng quan điểm với việc từ thiện cho lắm, bởi vì chính họ được hưởng lợi từ sự bất công và bất bình đẳng trên thế giới. Khi nhìn lại thì 95% số tiền của những quỹ này lại là phần có tác động lớn nhất đối với thế giới. Đối với một người tuyên bố rằng mình hết lòng về sức khỏe toàn cầu và chống lại biến đổi khí hậu, thì những đồng tiền của Gates lại cho thấy điều ngược lại. Và cuối cùng, đó chính là ảnh hưởng về quyền lực và chính trị. Phần này thì mình xin phép được nói nhanh gọn bởi vì sự tế nhị cũng như là mình cũng không muốn nói nhiều đến phần này, nhưng mà nó vẫn sẽ đủ để cho các bạn có thể hình dung được một bức tranh toàn cảnh. Khi tỷ phú tạo ra các quỹ từ thiện và bắt đầu chi cho các mục tiêu xã hội thì họ muốn được kiểm soát số tiền đó sẽ được sử dụng như thế nào và hướng dẫn chi tiết cho các quyết định ở trong tương lai. Điều này có thể bao gồm việc tạo ra các tổ chức phi chính phủ để thực hiện các dự án của họ, hay là sử dụng tiền đó để thúc đẩy các chính sách mà họ ủng hộ cụ thể. Họ có thể gây áp lực lên các quan chức và nhà lập pháp để tuân theo ý họ muốn. Điều này có thể làm mất tính độc lập và tính khách quan của quá trình lập pháp và tạo ra một hệ thống chính trị mà người giàu có ảnh hưởng quá lớn đối với các nhóm chính trị và các chiến dịch ủng hộ chính sách của họ. Nói đi thì cũng phải nói lại, dù gì thì việc từ thiện không phải là trách nhiệm của những người giàu,
và họ cũng không nhất thiết phải đóng những đồng tiền cho việc từ thiện. Thế nhưng mà nó có thể xuất phát từ tâm của họ, từ ý nguyện của họ muốn giúp cho cộng đồng trở nên tốt đẹp hơn. Đó là một điều đáng quý, đáng trân trọng. Nó đã ít nhiều giúp giải quyết được các vấn đề cụ thể trên thế giới, chẳng hạn như nhiều trẻ em ở châu Phi đã được hỗ trợ y tế bởi quỹ của Gates và vợ cũ. Tuy nhiên, chúng ta vẫn phải nhìn nhận rõ một sự thật, đó là việc từ thiện của tỷ phú sẽ không giúp ích được gì mà thậm chí còn làm nó tồi tệ hơn. Thực tế, cho dù là đã cứu giúp rất nhiều trẻ em, nhưng mà số tiền từ thiện cho các doanh nghiệp của quỹ Gates lại chính là tác nhân gây ra điều này. Tại đất nước Nigeria, nhiều trẻ em được chữa khỏi bệnh sởi và bại liệt nhờ các quỹ từ thiện, nhưng đó không phải là mối đe dọa duy nhất mà các em phải đối mặt. Gần như ngay từ khi mới sinh ra, các em đã gặp phải vấn đề về hô hấp. Người ta cho rằng nguyên nhân là bởi khói và bồ hóng được phát ra từ một nhà máy dầu gần đó. Nó thuộc sở hữu của tập đoàn dầu mỏ khổng lồ Eni của Ý, với các nhà đầu tư tiêu biểu như là quỹ Bill and Melinda Gates. Tại Iboka, tiến sĩ Ilewaki Oki, một bác sĩ địa phương cho biết, những ngọn lửa bùng phát tại các nhà máy dầu ở đồng bằng Niger đã gây ra dịch viêm phế quản ở người lớn, hen suyễn và mờ mắt ở trẻ em. Không có nghiên cứu chính xác nào ghi nhận những ảnh hưởng tới sức khỏe, nhưng có nhiều chất trong số 250 hóa chất độc hại có trong khói và bồ hóng từ lâu đã có liên quan đến bệnh hô hấp và ung thư. Ở đây, tất cả chúng tôi đều là người hút thuốc, nhưng mà chúng tôi lại không hút thuốc lá, ông Oki nói. Ngoài vấn đề về sức khỏe, quỹ từ thiện của Gates còn tạo công ăn việc làm cho hàng triệu người dân thông qua việc đầu tư cho các công ty như là Nestle để họ đầu tư vào các trang trại và thuê thêm nhân công tại châu Phi. Việc này sẽ tạo ra thêm thu nhập cho những người nông dân nghèo chứ phải không nào? Nhưng mà thực tế thì chính những công ty như là Nestle thực ra vẫn đang hưởng lợi rất nhiều về việc bóc lột sức lao động, đặc biệt là trẻ em. Hay họ gửi các thùng hàng cứu trợ tới các nước bất ổn chính trị bởi giao tranh chiến sự. Nhưng mà thực tế thì những công ty vũ khí mà họ đầu tư lại chính là những người được hưởng lợi nhiều nhất từ chiến tranh. Các cụ có câu, của cho không bằng cách cho. Có thể việc từ thiện đang giúp đỡ cho những mục đích cụ thể của những đối tượng được hỗ trợ, thế nhưng thực tế thì nó lại đang gây hại cho chính những người được nhận. Một vấn đề khác khó nhận thấy hơn đó chính là những khoản viện trợ này lại đang cướp đi từ châu Phi nhiều hơn là những gì mà nó đang giúp đỡ. Châu Phi đang mất đi 192 tỷ bảng cho các phần còn lại của thế giới mỗi năm, trong khi chỉ có 134 tỷ bảng chảy vào. Điều này có nghĩa là châu Phi đang phải chịu một khoản lỗ ròng 58 tỷ bảng mỗi năm, và so với khoản lỗ hàng năm 192 tỷ bảng, nguồn viện trợ chỉ mang lại ít hơn 30 tỷ bảng trong nguồn tiền chảy vào. Đó chỉ là một phần nhỏ của bức tranh, và rõ ràng là không có giải pháp nào cho tình trạng nghèo đói thường xuyên và có hệ thống của một lục địa. Các tổ chức, công ty được hưởng lợi từ việc khai thác lao động, các nguồn tài nguyên đặc hữu như là nguyên liệu hóa thạch, nông sản, khoáng sản, v.v. thông qua sự cho phép của các cá nhân thuộc bộ máy chính phủ. Một ước tính năm 2014 cho thấy những người giàu ở châu Phi đang nắm giữ 500 tỷ đô la ở các thiên đường thuế. Người dân châu Phi đang bị cướp đi của cải một cách có hiệu quả bởi một nền kinh tế cho phép một nhóm thiểu số người châu Phi trở nên giàu có hơn hẳn so với phần còn lại bằng cách cho phép của cải chảy ra khỏi châu Phi. Như vậy thì những khoản viện trợ thực tế giúp đỡ một phần rất nhỏ những người cần sự giúp đỡ. Còn lại chúng được chảy vào túi các cá nhân có lợi cho các doanh nghiệp hoặc quỹ từ thiện, trực tiếp gây trầm trọng vấn đề bất bình đẳng thu nhập. Thứ mà châu Phi thực sự cần lúc này là những người lãnh đạo tốt, tầm nhìn xa dành cho đất nước mình, chứ không phải những người hướng đến những nhóm lợi ích riêng được hưởng lợi phần lớn từ những khoản trợ cấp này. Không chỉ tại châu Phi, thậm chí những người đang sống trong cùng cộng đồng với những vị tỷ phú này cũng là những người phải chịu bất công. Tại Mỹ, khi những người siêu giàu làm từ thiện, việc quyên góp không chỉ giúp cho họ làm giảm thuế thu nhập cá nhân, mà còn là giảm thuế từ vốn, giảm thuế bất động sản và thuế tài sản quà tặng. Nếu bạn quyên góp 1 tỷ đô la cho quỹ từ thiện, thì bạn đã giảm được 1 tỷ đô la tài sản chịu thuế. Thế nhưng nếu như nó không phải là tiền mà là tài sản khác, thì nó còn có được sự ưu đãi còn hấp dẫn hơn nữa. Đương nhiên là những khoản thuế được miễn kia sẽ phải được bù lại, và trách nhiệm này giờ đây đã được đặt lên vai những người khác, những người khó khăn hơn những vị tỷ phú kia rất nhiều. Và khi mà quỹ từ thiện ngày càng giàu lên thì khoản tiền thuế người dân phải gánh chịu cũng ngày càng lớn hơn. Với mỗi 1 đô la mà người giàu đóng góp cho quỹ từ thiện thì người dân sẽ phải chịu 0,74 đô la tiền thuế. Việc từ thiện là một việc đáng quý, đáng trân trọng. Thế nhưng thật đáng buồn khi nó lại trở thành một công cụ để những người giàu né thuế, thậm chí ngày càng giàu lên nhờ nó. Ý nghĩa của việc cho đi giờ đây trở nên méo mó bởi những mưu đồ toan tính đằng sau. Trong khi nó đang ngày càng tạo ra sự bất công trong xã hội, thì những vị tỷ phú này lại là những người được ca ngợi nhiều nhất, được tôn vinh là những người thực sự nghĩ cho nhân loại. Nhưng mà thực tế thì có rất nhiều người đang hoạt động thiện nguyện đích thực lại không được công nhận cho những hành động của họ. Việc từ thiện không đồng nghĩa với việc phải đóng góp bằng tiền hay là rất nhiều tiền. Nó bắt nguồn từ những hành động cụ thể, xuất phát từ tâm và không mưu cầu trong đó. Có chăng chỉ là sự thanh thản khi bạn giúp đỡ được những người khó khăn hơn, chứ không phải là bạn nhận được gì từ việc từ thiện. Hãy nhìn nhận một cách thực tế để giữ được vẻ đẹp của việc từ thiện
cũng như là có một cái nhìn đúng đắn về các tổ chức hay là những người mà bạn đang tôn vinh. Để kết thúc video này thì mình xin gửi lời cảm ơn đến bạn Phùng Hoàng đã đóng góp trực tiếp cho nội dung của video này. Những khoản đóng góp của bạn trong những thời gian đầu này rất là có ý nghĩa với chúng mình, là động lực để chúng mình có thể ra thêm được những nội dung chất lượng trong tương lai. Mình cũng xin gửi lời cảm ơn chân thành tới những người đã ủng hộ những nội dung của kênh. Bởi vì đây là những nội dung rất là gây tranh cãi, nên là những comment của các bạn đã giúp cho mình có thêm động lực, tự tin hơn để thực hiện những nội dung tiếp theo. Cuộc đời thì như một quả dưa hấu, bình thường thì nó màu xanh nhưng mà bổ ra thì nó màu đỏ. Đôi khi những thứ chúng ta thấy không phải là những gì chúng ta được thấy đâu. Vậy nên là hãy giữ bình tĩnh và luôn luôn nghi ngờ bạn nhé.